khiến nhà bạn sáng rực rỡ nhất đêm 30 cùng sản phẩm đèn LED pháo hoa rực rỡ sắc màu. Với gần 200 hiệu ứng ánh sáng được lập trình, kết hợp với âm thanh sống động, giúp trải nghiệm hơn cả pháo hoa thật. Độ bền cực cao lên đến vài chục năm nhờ chất liệu nhôm tĩnh điện, bền bỉ với thời gian. Bóng LED công nghệ cao RGB phun màu chuẩn, chống nước IP68, chịu được mọi điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Các sản phẩm đã được gia công sẵn, lắp đặt dễ dàng chỉ trong vài phút. Đặc biệt, sản phẩm pháo hoa hoàn toàn hợp pháp, an toàn, không gây cháy nổ, được sản xuất trên dây chuyền công nghệ hiện đại tại Việt Nam. Đơn vị sản xuất với hơn 35 năm kinh nghiệm trong ngành tự tin mang đến cho khách hàng những sản phẩm chất lượng cao, phù hợp trang trí nhà cửa, hàng quán, sân vườn, khu vui chơi, công viên, tạo điểm nhấn ấn tượng thu hút mọi ánh mắt. Đèn LED được bảo hành 12 tháng, hỗ trợ một đổi một trong vòng 7 ngày. Giao hàng toàn quốc, nhận hàng kiểm tra hàng mới thanh toán. Đặc biệt, ưu đãi chỉ trong ngày hôm nay, giảm 50% cho 100 khách hàng đầu tiên. Đặt mua ngay để trở thành một trong những người may mắn sở hữu sản phẩm pháo hoa đẹp nhất.